Mến chào các bác nhé. Em lại tiếp tục một tour tầm mới các bạn. Tour này thì em nuôi ít hơn những tour trước. Những tour trước số lượng dâu trong vườn khá nhiều và em nuôi tới hơn 2 hộp. Và cái tour này cuối cùng của vườn dâu, còn cái lượng dâu còn ít nên em nuôi có nửa hộp thôi các bác nhé. Hôm nay tầm ăn ngày 5 rồi, khá to. Và bây giờ bà xã nhà em đang cho tầm ăn đây. Thì trong quá trình nuôi thì một số bác nuôi tằm trao đổi là cái con tằm trong quá trình nuôi khi nó chín nó không đều, và cũng muốn trao đổi rồi cái phương pháp làm sao để cho con tằm nó chín đều. Thì em cũng chia sẻ với các bác cái kinh nghiệm của bản thân em nhé, về trong quá trình nuôi và chăm sóc cái con tằm làm sao để cho nó chín được đều. Thì quá trình chín đều thì con tằm nó chủ yếu phụ thuộc vào con giống các bác nhé. Quá trình nuôi các bác cũng nên tìm hiểu những cái cơ sở người ta cung cấp con giống làm sao để cho nó giống chuẩn. Chúng ta tránh hạn chế tối đa sử dụng cái loại giống ở không rõ nguồn gốc, đặc biệt đối với cái loại cái vườn ươm, người ta ươm cái trứng tạp. Trứng tạp phải dẫn đến con tằm nó rất yếu và nó phát triển không đều. Trong quá trình nuôi thì con tằm nó bị rất nhiều các cái loại bệnh và nó bị còi nhiều các bác nhé. Và cái vấn đề thứ hai là cái quy trình chăm sóc của chúng ta cho ăn làm sao để con tằm nó phát triển được đều nhất. Đây, trong quá trình nuôi thì một số bác cũng hỏi em là cho ăn theo giờ, theo bữa như thế nào. Thì cũng trao đổi với các bác là nhà em không cho ăn theo giờ các bác nhé. Tại vì con tằm nó ăn cơ bản hết rồi. Các bác, những cái chỗ này nó ăn hết rồi nhé, chỉ còn một số ít lá nữa như thế này là con tằm nó cũng mới ăn xong khoảng 15 đến 20 phút thôi. Thì em bắt đầu cho nó ăn rồi. Chúng ta hạn chế để con tằm nó ăn hết trắng lâu quá. Thường thì một số bác bận và cho ăn canh theo giờ thì con tằm nó tùy vào số lượng con tằm nó đông hay là nó thưa để các bác cho ăn theo giờ. Thì con tằm nó ăn hết trắng lâu nó sẽ bị đói, nó sẽ phát triển rất kém. Và quá trình cho ăn thì các bác sóc cái cây dâu làm sao để cho nó đều nhé. Đây bà xã nhà em rải cây dâu cho ăn đây, rải một lớp đều. Khi chúng ta cho ăn đều như thế này thì con tằm nó, các cái khu vực ở trong cái luống tằm nó sẽ ăn đều, hết đều nhau. Tránh trường hợp mà chúng ta cho ăn nó không đều, chỗ dày chỗ mỏng, thì khi một thời gian con tằm nó ăn hết theo từng chòm. Mà khi các cái chòm nó ăn hết rồi ấy, mà chúng ta sẽ đợi để cho nó ăn hết những cái khu vực còn vẫn còn những lá dâu, thì nó sẽ dẫn đến cái trường hợp là tằm nó phát triển không đều. Những chỗ nó ăn hết trước nó sẽ bị đói các bác nhé. Và thường thì tằm đói nó sẽ chín muộn hơn và phát triển kém hơn. Và khi cho ăn thì quá trình chúng ta thay phân san luống tằm thì các bác cũng nên lưu ý ở những cái chỗ nào mà con tằm nó ăn hết nhanh trước thì chúng ta nên san bớt quân ra những cái chỗ còn lại, đặc biệt là những cái chòm mà chúng ta cho ăn sau nó vẫn còn dâu. Những chỗ đấy là nó bị mỏng quân các bác nhé, nên là chúng ta san cho nó đều ra. Và quá trình cho ăn thì chúng ta cũng xếp cây lần lượt làm sao mà để cho nó đều được cái lớp lá dâu. Thì con tằm khi đấy nó ăn, một lứa tằm của chúng ta nó sẽ phát triển đều. Và đây cũng là một cái ảnh hưởng rất lớn đến quá trình khi con tằm nó có chín đều hay không. Và khi con tằm nó ngủ 4 dậy chuẩn bị ăn dỗi đấy các bác, thì các bác nên hạn chế cho ăn không đúng cái thời điểm. Chúng ta căn làm sao khi con tằm nó chỉ dậy đều hết chúng ta cho ăn thì nó sẽ đảm bảo chín đều hơn. Quá trình ngủ 4 dậy là khi con tằm nó dậy, nó sẽ con dậy trước dậy sau các bạn, có thể đến vài tiếng. Nên là chúng ta vội vàng cho ăn thì những con ăn trước nó sẽ bị chín trước các bác nhé. Còn những con tằm mà nó dậy sau, ăn sau thì đương nhiên nó sẽ chín sau. Dẫn đến trong quá trình tằm chín chúng ta bắt lên rất khó khăn. Chúng ta bắt lên là con nào nó chín nó sẽ vào né trước, còn con nào nó chín sau thì nó sẽ vào sau. Và khi nó bò lang thang ở ngoài nó sẽ nhả rất nhiều tơ và nó thậm chí nó rơi rớt nhiều.
mất công các bác lại phải đi, chúng ta phải đi nhặt lên, mất rất nhiều công. Trường hợp mà khi con tằm nó dậy rồi, đặc biệt là nó dậy vào buổi chiều hoặc buổi tối, các bác cứ mạnh dạn là ép thêm thời gian để cho nó dậy đều. Thường thì em sẽ ép đến sáng hôm sau khi con tằm nó dậy hết. Cái thời điểm tằm ngủ dậy mà chúng ta ép 5 đến 7 tiếng thì con tằm nó, các bác không sợ đói đâu nhé. Thì con tằm lúc đấy này nó chưa ăn thì nó cũng chưa phát triển. Và khi chúng ta cho ăn thì chúng ta sẽ cho ăn đều. Trong quá trình cho ăn thì tránh trường hợp chúng ta cắt bữa ngang chừng. Một số bác đang cho ăn và chúng ta cắt bữa ngang chừng thì con tằm, mà cái lứa tằm đấy chúng ta sẽ bị nhỏ và nó ra kén rất mỏng. Và qua đây em cũng chia sẻ luôn với các bác cái kinh nghiệm mà bản thân em trong quá trình chúng ta điều chỉnh cái thời gian để cho tằm chín, để chúng ta tránh trường hợp bắt vào ban đêm. Một số bác chưa có kinh nghiệm, chúng ta cho ăn khi tằm nó dậy, chúng ta thấy nó dậy đều rồi, chúng ta cho ăn và con tằm nó sẽ chín vào 1-2 giờ đêm. Cái thời điểm này thì bắt ban đêm dậy bắt thì rất khó, rất mệt mỏi các bác. Và nếu chúng ta ép để đến sáng chúng ta mới bắt thì con tằm nó sẽ chín quá và nó chui xuống dưới, nó quấn tổ, rất sốt ruột. Và khi tằm quấn tổ ở bên dưới nhiều, nó cũng ảnh hưởng lớn đến cái sản lượng của chúng ta. Vì vậy chúng ta phải căn cái thời gian chúng ta cho ăn để con tằm nó chín vào ban ngày hoặc là buổi tối mát thì chúng ta bắt nó sẽ thuận lợi hơn. Và em chia sẻ cái kinh nghiệm đây thì nó ở cái mức tương đối thôi các bác nhé. Và nó sẽ có thể chênh nhau 2 đến 3 tiếng tùy thuộc vào cái chuồng của chúng ta. Đối với các chuồng kín nóng thì nó sẽ thường chín sớm hơn. Và đối với chuồng nó thoáng mát hơn thì con tằm nó chín muộn hơn một vài tiếng. Và đặc biệt vào cái mùa lạnh thì con tằm nó sẽ ăn dài ngày hơn các bác nhé. Và chúng ta căn nó sẽ chín ở cái mức độ tương đối. Và từ ngày em nuôi, em căn như vậy thì cơ bản là em bắt tằm chín vào cái thời gian ban ngày hoặc là buổi tối. Khi tằm ăn dỗi ngày 1 đấy các bác, cái bữa đầu tiên đấy, chúng ta ép đến khi chúng ta cho ăn. Nếu chúng ta muốn tằm nó chín vào buổi sáng thì các bác cho ăn ở cái thời điểm từ 3 đến 4 giờ sáng. 3 đến 4 giờ sáng chúng ta cho ăn bữa đầu tiên của ngày ăn dỗi đầu tiên đấy. Thì con tằm nó sẽ chín vào buổi sáng các bác nhé. Còn trường hợp chúng ta cho ăn từ 7 giờ đến 10 giờ trưa thì con tằm nó sẽ chín vào buổi chiều. Thường là sẽ chín vào buổi chiều và buổi tối các bác. Nếu mà đối với những cái chuồng ấm áp và con tằm nó ăn nó khỏe, nó sẽ chín vào khoảng 3-4 giờ chiều. Và thậm cũng có một số trường hợp nó sẽ chín vào khoảng 8-9 giờ tối. Thì ở cái thời điểm này thì chúng ta bắt nó thuận lợi hơn, chúng ta dễ huy động nhân lực và buổi tối bắt cũng mát mẻ hơn. Các bác hạn chế cho ăn vào buổi chiều. Một số bác cho ăn vào buổi chiều từ 1 giờ chiều trở ra đến buổi tối thì thường nó sẽ chín kỹ vào cái buổi tối các bạn. Một số trường hợp mà do tằm nó chín vào ban đêm nên là tối đến rồi con tằm nó chưa chín kỹ thì chúng ta cũng vẫn phải ép bắt lên, tránh trường hợp mà 1-2 giờ sáng chúng ta dậy bắt thì nó rất mệt mỏi. Nên là khi chúng ta bắt sớm thì con tằm nó sẽ bò ở né nhiều, nó rơi rớt nhiều. Đặc biệt là khi chúng ta ép bắt sẽ bị cắt bữa dâu thì con tằm nó lên, nó sau này nó sẽ phát triển quấn kén không tốt các bác nhé. Nên là vì vậy để đảm bảo chắc chắn con tằm nó chín vào buổi sáng và hoặc là buổi tối thì các bác lưu ý nên cho tằm ăn giúp em từ khoảng 10 giờ trưa trở lại vào buổi sáng các bác nhé. Có thể 2-3 giờ sáng các bác cho ăn vẫn được. 2-3 giờ sáng thì dậy cái thời điểm cái giờ đấy cho ăn thì nó cũng khá mệt. Tuy nhiên thì ở cái khung giờ đấy là nó sẽ chín vào ban ngày và buổi tối thì quá trình chúng ta lên né nó sẽ thuận lợi hơn. Đặc biệt đối với các bác nuôi số lượng nhiều, thời gian chúng ta bắt tằm chín nó sẽ mất nhiều thời gian và nhiều cái nhân lực hơn. Và nếu chúng ta thuê công vào ban đêm thì nó sẽ tốn rất nhiều, vì chúng ta sẽ phải trả công cao hơn so với chúng ta thuê công vào ban ngày các bác nhé.
Vì vậy đối với những bác nuôi nhiều từ 3-4 hộp trở lên thì theo em thì các bác nên cho ăn vào buổi sáng sớm để tầm chín vào khoảng tầm buổi chiều. Chúng ta sẽ bắt từ chiều đến tối thì sẽ rất thuận lợi. Và như vậy thì cái thời gian con tằm của chúng ta nó chín nó quyết định rất nhiều ở cái bữa đầu tiên chúng ta cho ăn. Và trong quá trình cho ăn thì chúng ta cũng cho ăn thường xuyên, không để tằm đói thì con tằm nó sẽ phát triển đúng cái thời gian. Ở trong quá trình tằm chín, tằm ăn dỗi mà chúng ta để con tằm bị đói thì cái thời gian chín nó sẽ bị kéo dài hơn các bạn. Nếu chúng ta cho tằm ăn đói khoảng vài lần thôi thì con tằm nó sẽ chín muộn hơn đến vài tiếng đồng hồ. Bởi vậy là nên là cái kinh nghiệm của bản thân em là thường xuyên chúng ta phải cho tằm ăn đầy đủ, đảm bảo thì con tằm nó sẽ chín đúng theo cái ý định của chúng ta. Và ở xóm em đây thì cũng có mấy gia đình cùng nuôi các bác nhé. Chúng em sẽ bắt giống cùng nhau. Và trong quá trình cho ăn chúng em cũng sẽ chia lịch cho ăn trước sau 1 đến 2 tiếng. Và để trong quá trình tằm nó chín thì sẽ bắt có thể là bắt đổi công cho nhau, hỗ trợ nhau để bắt cho nó đảm bảo được cái nhân lực trong quá trình bắt tằm. Nên là chúng em có thể điều khiển được cái thời gian. Và vừa rồi một số bác cũng có trao đổi với em là cái kinh nghiệm của các bác ấy là cái ngày tằm ăn cuối cùng, tức là ăn ngày thứ 5 chuẩn bị chín đấy, thì các bác ấy sẽ cắt bữa, cắt 1 đến 2 bữa để ép cho con tằm nó sẽ đều hơn. Nhưng mà theo cách hiểu của em thì chúng ta cũng không nên cắt bữa như vậy. Vì trong quá trình con tằm nó ăn dỗi, đặc biệt là những ngày cuối nó ăn rất mạnh, và lúc đấy nó cần phải đáp ứng nhiều cái dinh dưỡng nhất để cho nó phát triển. Và nếu chúng ta cắt bữa như vậy thì con tằm nó sẽ không thể lớn được. Nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái chất lượng kén tằm. Vì vậy là chúng ta nên ép ngay từ cái buổi đầu tiên, bữa đầu tiên. Khi đấy con tằm cái nhu cầu dinh dưỡng nó chưa cao. Và trong quá trình chúng ta cho ăn nó sẽ chín đều. Và chúng ta điều chỉnh cái thời gian chín nó phù hợp được. Ngoài cái việc cách cho ăn và con giống nó ảnh hưởng đến cái chất lượng tằm và nó quyết định đến cái việc con tằm nó chín đều hay không, thì em có sử dụng thêm một số cái loại thuốc hóa chất để nó kích thích cho con tằm nó chín đều các bác nhé. Và hiện nay em đang sử dụng cái loại thuốc kích thích chín đều của Trung Quốc. Cái loại thuốc này em dùng cũng khá hiệu quả. Thì khi con tằm nó chín khoảng báo chín khoảng 20% là em sẽ phun thuốc. Như tối nay nó báo chín thì khoảng 9 đến 11 giờ đêm em sẽ phun thuốc. Và sang ngày hôm sau tằm nó sẽ chín đều và em bắt lên né. Đối với cái thuốc chín đều này thì một số bác cũng đã điện thoại cho em, và em cũng đã gửi mẫu cho các bác nghiên cứu và tìm mua để sử dụng các bác nhé. Còn em không có chia sẻ trên video vì nó liên quan đến các cái nhãn mác của thuốc, ảnh hưởng đến kênh. Nên là các bác có nhu cầu tìm hiểu thì các bác cứ điện cho em, số điện thoại em để ở phần mô tả kênh. Và em sẽ gửi cái mẫu cho các bác để các bác tìm mua, sử dụng sao cho nó hiệu quả nhất. Như vậy là hôm nay em cũng quay để chia sẻ với các bác về cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình nuôi và chăm sóc cái con tằm, làm sao để cho nó chín đều và chúng ta điều chỉnh cái thời gian chín nó phù hợp, thuận lợi trong quá trình chúng ta bắt tằm chín và lên né, làm sao để cho nó đảm bảo nhất. Và em cũng chia sẻ để các bác cùng tìm hiểu. Thì hiện nay ngoài kênh YouTube của em còn chia sẻ video ở trên nền tảng trang fanpage của Facebook, với mục đích là để chia sẻ rộng rãi hơn đối với các bác trồng dâu nuôi tằm, để chúng ta cùng trao đổi kinh nghiệm. Các bác quá trình xem trên kênh và like và đăng ký, và có gì trao đổi các bác comment ở bên dưới. Và đối với cái trang fanpage của em thì các bác xem nhớ bấm theo dõi để ủng hộ cho
kênh Facebook của em nó được phát triển mạnh hơn và lan tỏa rộng rãi hơn đến nhiều người hơn. Và em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi và em hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.